GLC 300, 4 bánh, 4 cửa, 2 gương. Giá lăn bánh của em đó là... mà quên, hôm nay chúng ta ở đây không phải để nói về chiếc xe này. Chúng ta đứng trước cửa Trung học phổ thông Hàn Thuyên, một trong ngôi trường lâu đời nhất thành phố Bắc Ninh. Và chúng ta không ở đây để nói về trường Hàn Thuyên nữa. Chúng ta sẽ tìm đường tới trung tâm The IELTS Workshop. Các bạn theo tôi. Từ đường Hàn Thuyên đi thẳng 30m ra đường Trần Hưng Đạo rồi rẽ phải. Đi 600m đường Trần Hưng Đạo cho đến khi gặp vòng xuyến thì rẽ vào đường Lý Thái Tổ. Đi thẳng đường Lý Thái Tổ 1 km cho đến khi gặp vòng xoay tháp đồng hồ thì rẽ phải vào đường Nguyễn Trãi. The IELTS Workshop nằm ở 12 Nguyễn Trãi nhé các bạn. Anh đánh giá rất cao khả năng chuyên môn của em. Anh rất tâm đắc. Được đấy. So the last question is, what do you think is your strength in English? I can speak English professionally. Hả? Cái gì cơ? Professionally. Hả? Professionally. Bạn có còn gặp khó khăn với trọng âm? Nói tiếng Anh thiếu ngữ điệu? Phát âm hay hơn với âm xoa. Âm xoa hay còn gọi là âm ơ yếu, âm lười, âm lướt. Để đọc được âm này các bạn chỉ cần thả lỏng miệng, thả lỏng lưỡi và mở mồm ra. Có hai tác dụng chính của âm xoa. Một, chỉ cần xác định đúng trọng âm, các bạn có thể dễ dàng đọc được những từ dài, từ khó. Photographer, considerable, professional. Tác dụng thứ hai, nói tự nhiên hơn, nút âm và lướt âm giống người bản xứ. Điều này là đặc biệt quan trọng để các bạn êm đan 7 trở lên trong tiêu chí pronunciation. Do you like learning English? Nuh-uh. Do you like learning English? Ông đi đâu ấy? Đây tôi đi đây một tí nhá. See you in a minute. Các bạn có phân biệt được y ngắn và y dài? Ông nói cái gì đấy? Ông khinh thường tôi đúng không? You bitch. Bitch, beach, hit, heat, it, eat. Để đọc được âm y dài, mọi người hãy thả lỏng miệng, nâng lưỡi lên trên và đưa ra ngoài một chút, đồng thời hơi cười lên. Y. Thế còn y ngắn thì sao hả ông? Để đọc y ngắn tương tự thôi, nhưng mà mọi người cười ít lại một chút. Y. Thế là sao? Còn các bạn thì sao? Các bạn đã phân biệt được hai âm này chưa? What's up guys? Today I'm gonna pull a prank on my girlfriend and let's see her reactions, right? April Fool's vocabulary. Hey babe. Yeah? I just wanna say that I wanna break up with you. You're simply not my type anymore and you're not appealing to me. And I now have a crush on your little brother. Are you being serious? You jerk! Why so serious? Just a prank, it's April Fool's. What an idiot! You're being so ridiculous right now. Wait. You just burst into laughter, didn't you? I didn't. Let's break up for real. Cần IELTS cho sự nghiệp thăng tiến? Đừng lo, đã có The IELTS Workshop. Mở rộng cơ hội việc làm với kỹ năng tiếng Anh siêu đỉnh. Cùng The IELTS Workshop nhẹ nhàng cán đích IELTS. Hey love, sorry. I say I'm sorry. What did you just say? 5 ways to apologize. My deepest apologies for hurting your feelings. My apologies. I'm truly sorry. Please forgive me. I apologize for being a jerk. Xin lỗi, được chưa? Thì ra mùa xuân hoa nở là vì em. Mọi người thường hay nói nồi nào úp vung nấy. Vậy nồi nào úp vung nấy trong tiếng Anh là gì? First, we got birds of a feather flock together. And then, second, we got every Jack had its Jill. And the last phrasal verbs that we got that's not really close with the previous two, but it is eagles don't fly with pigeons. Nếu mọi người còn biết câu thành ngữ nào nữa thì hãy comment xuống dưới cho chúng mình nha. Hôm nay mùng 1 tháng 5 em có tặng quà cho anh không? Ngày mùng 1 tháng 6, Giáng sinh, lễ Tết, ngày nào anh cũng đòi quà em. Thật là vô lý. Thế rốt cuộc em có tặng quà cho anh không? Thôi, hôm nay cũng là quốc tế thiếu thốn của em. Cho em xin. Nhưng hôm nay anh cũng không nhận được quà mà. Wait a minute. Và thế là Quà của anh đây. Test thử miễn phí tại The IELTS Workshop. Uầy. Gọi em là Sài Gòn năm 1975.
vì nụ cười em đẹp như ngày giải phóng. Oh my god! Wow! Anyways, anh thích học IELTS vì trong IELTS có em. This is the best cup of coffee I've ever drank in my life. So, are there any kinds of coffee besides black? Let's find out. First, we got Americano. So, Americano is a type of coffee drink which being prepared by diluting an espresso with hot water. Latte is a coffee drink of Italian origin made with espresso and hot steamed milk. Cortado is a beverage consisting of espresso and warm milk. Red Eye is a coffee drink that combines drip coffee and 1 or 2 shots of espresso. Macchiato is a espresso coffee drink with a small amount of foam milk. Oh mate, can you go here please? Go where? Go here. In this situation, come and go both refer to the movement between the two men, where difference lies in the direction of movement, while come describes the movement from somewhere else to where the speaker is. Go is usually used when the movement happens in the opposite direction, from where the speaker or listener is to another place. Another situation where the two differ is when we consider the speaker's viewpoint. Can you tell me more about it in the comment section? Phrasal verbs with come. Hey, I just come across your neighbor. I think his name is Quang. Quang, yeah, my neighbor. He has just come out. Come out? From where? Not that come out. Wait, what? Are there any different meanings? Come out has 3 different meanings. Shoot. Quang. Ah, Quang. I just heard he came into a bit of money when his grandfather died. Shut up! Bạn này còn biết phrasal verb nào đi cùng với come nữa không? Hãy comment cho chúng mình ở phía dưới nhé. Sweetie, it's time to get dressed. Còn chờ gì nữa? Mau đi học ngay đi. Cùng vì IELTS Workshop nhẹ nhàng cán đích IELTS. 6 quy tắc ngữ pháp tiếng Anh quan trọng cần ghi nhớ trong bài thi IELTS. Phần 1. Dù là quá khứ, hiện tại hay tương lai, nếu các bạn muốn tập trung vào tính liên tục của hành động thì hãy sử dụng các thì tiếp diễn. Còn ngược lại, nếu các bạn muốn tập trung vào kết quả của nó thì lúc đó hãy sử dụng các thì đơn nhé. For example, I play basketball on Sundays. I was playing basketball this time yesterday. Quy tắc thứ hai là sự khác biệt giữa quá khứ đơn và hiện tại hoàn thành. For example, I was bad at literature when I was in secondary school. Tuy nhiên, nếu hành động này diễn ra trong quá khứ nhưng có một số tác động đến hiện tại hoặc vẫn tiếp diễn đến hiện tại thì lúc đó chúng ta sẽ sử dụng thì hiện tại hoàn thành. For example, chemistry has never been my forte when I was in high school. Đây là hai thì mà mình vô cùng thích để sử dụng trong bài thi IELTS Speaking để tăng điểm ngữ pháp. Giả sử thay vì people need to do more research before making any decisions, mọi người có thể dùng là more research needs to be done before any decisions are made. Bộ câu này rất là hữu dụng trong Writing Task 1, đặc biệt là dạng Map and Process nhé. 6 quy tắc ngữ pháp tiếng Anh quan trọng cần ghi nhớ trong bài thi IELTS phần thứ 2. Quy tắc thứ tư là mạo từ xác định the. Đây là một trong những yếu tố lấy đi rất nhiều điểm IELTS của các sĩ tử khi đi thi. Như mọi người đã biết, trong cái tờ Manuscriptures thì người ta có chấm cái tiêu chí ngữ pháp theo tần suất các câu đúng. Chính vì vậy nếu chỉ một câu mà mọi người dùng sai về and the thôi là mọi người coi như là mất luôn cả câu đó. Tiếp theo là tính từ so sánh. Có hai loại so sánh, một là so sánh hơn và hai là so sánh hơn nhất, đúng không? Trong đó thì trong cái kỳ thi IELTS, đặc biệt là bài thi Speaking thì mình thấy có rất nhiều bạn là dùng sai cấu trúc thứ hai. For example, she's the most person that I like. Mọi người biết câu này sai ở đâu không? Comment bên dưới nhé. Giả sử như là nhân đôi phụ âm cuối khi mà thêm ing hay là ed. Planning, not planning. Tiếp theo là nhân đôi chữ L ở trong các trạng từ. Ví dụ như là interesting thành interestingly, beautiful là beautifully với hai chữ L. Ngoài ra hãy check thật kỹ lỗi chính tả trước khi nộp bài writing, listening hay reading nhé. Năm cụm từ phổ biến với go.
Từ đầu tiên, go along with mang nghĩa là ủng hộ hay là đồng ý. I'll go along with your decision this time. Thứ hai, go back on one's words mang nghĩa là nuốt lời. I'm a trustworthy man who never goes back on my words. Tiếp theo, go down with mang nghĩa là bị bệnh hay là mắc bệnh. I just went down with flu last week. Cuối cùng, go in for là tham gia, thích hoặc làm gì đó thường xuyên. For example, I'm planning to go in for literature competition. Oh darling, I'll be shedding tears if you tear my heart out. Cụm từ đầu tiên, tear là xé, còn tear là nước mắt. Please don't tear my clothes. I won't cry a tear for you. Tiếp theo, read và read. Have you read this good read? Read vừa mang nghĩa là đọc ở thì hiện tại và read còn mang nghĩa là cuốn sách. Còn read đó là phân từ hai cũng như là quá khứ của read. Live và life. Live là động từ sống. For example, I'm living in Hanoi. Còn live là tính từ hay trạng từ mang nghĩa là trực tiếp. For example, Đăng Quang's live concert. Content và content. Content mang nghĩa là nội dung. For example, educational or academic content. Còn content mang nghĩa là hài lòng hoặc là làm hài lòng ai đó. For example, I'm very content with my life right now. Và cuối cùng, record và record. Record mang nghĩa là kỷ lục. For example, he shattered the record. Còn record là một âm thanh rất quen thuộc các bạn hay nghe trên Zoom. Recording in progress. Like Facebook stories. I can love you for 24 hours. But I'm not sure about tomorrow. Cause I'm FA. Vậy muốn chuyển từ trạng thái FA sang có người yêu thì phải tán gái như thế nào? Ghê chưa? I've fallen hard over heels for her. She looks so stunning. Hold on. Wait a minute. This is a fake one, isn't it? This world's full of lies, you know. I feel terrible. Relationship aside, IELTS should have always been my top priority. Fair enough? Bạn học điên cuồng, bạn tụng bài như tụng kinh. English becomes easier thanks to the IELTS Workshop. Cùng The IELTS Workshop nhẹ nhàng cán đích IELTS.